Hai, nhìn cái tường này của tôi nó xấu mà muốn thở dài luôn á. Cho nên mình quyết định sẽ vẽ thật nhiều tranh để có thể dán lên trên tường che đi cái bức tường xấu xí đó. Bức tranh này mình đã có phác thảo bằng bút chì trước rồi, nhưng mà để cho đẹp và tự nhiên thì mình sẽ sử dụng bút chì màu để đồ thêm một lần nữa. Còn bây giờ thì mình tô màu cho bức tranh nè. Đây là một bức tranh vô cùng đơn giản, bé mèo nhỏ lấp ló sau một đám lá cây. Dạo này tôi đang u mê những bức tranh bình yên tươi mát để mỗi lần mà mình nhìn vào mình cảm thấy thật là dễ chịu. Nếu mà chỉ tô màu xanh lá cây cho hết nguyên một cái đám lá này thì vô cùng nhàm chán, cho nên là mình quyết định sẽ phối tới 4 màu xanh khác nhau luôn. Tới đây là mấy bà đang tò mò tôi tô màu gì mà nó có nhiều sắc độ màu xanh vậy đúng không? Đây chính là bộ màu acrylic marker mới nhất của nhà Daily. Bộ màu mà Jen sử dụng có tới 64 màu luôn, cho nên thỏa thích mà phối màu. Còn bây giờ thì mình tô màu cho bé mèo của mình nè, hai cái má hồng hồng, mắt và mũi đều tô màu hồng luôn. Cuối cùng đã tô xong bức tranh rồi, bây giờ thì mình chỉ việc dán em nó lên trên tường thôi. Bức tranh thì vô cùng đơn giản nhưng mà nhìn em nó cũng xinh xẻo ghê chứ bộ. Dán lên tường thì cũng che được một chút xíu. Đừng quên nhấn đăng ký để đón xem tôi che hết bức tường này bằng tranh vẽ nha.